Đây là cái dĩa bì cuốn của mình nè các bạn, mình cũng đã cắt ra xong hết rồi ha. Và đây là cái chén nước mắm mình chấm nè các bạn. Đó. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào ha, thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món làm bì cuốn ha. Trước tiên thì nguyên liệu thì mình sẽ có là một cái củ sắn nè nha các bạn ha, rồi củ cải nè, trái dưa leo và một ít nấm mèo. Mình có đây là củ cải muối ha, nửa trái khóm, ớt, 2 miếng đậu hũ nha các bạn, 2 miếng đậu hũ trắng nè, với lại một ít đậu hũ kỳ. Thì tiếp theo thì mình sẽ có bún tàu nè các bạn ha. Bún tàu thì một lát nữa mình ngâm mình chiên ha. Còn gia vị đi kèm thì mình sẽ có là nước tương nè, đường, nước mắm chai và muối. Mình có đây một ít đậu phộng nữa nha các bạn. Còn cái phần tỏi này thì mình sẽ có đây là một ít tỏi, mình một ít nữa thì mình sẽ băm ra một ít ha, còn một ít thì mình phi lên á, còn một ít lợi thì mình sẽ để làm nước mắm, với lại một trái chanh. Gia vị bằng bì thì mình sẽ không thể thiếu, đó là thính nha các bạn. Thính này mình rang nhà nè, với lại một ít rau sống. Đây thì mình sẽ dùng bánh tráng mà mình cuốn nè các bạn. Rồi giờ mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Trước tiên mình sẽ đi xắt cái phần củ sắn này ra đang mình chiên nha các bạn. Bạn xắt củ sắn nó vừa vừa thôi ha, đừng quá dày cũng đừng quá mỏng, để mình chiên cho nó vàng hết hai mặt ha, cho chín vàng. Rồi mình sẽ xắt nhuyễn nó ra nha các bạn. Củ sắn mình xắt rồi ha, xong ha. Khóm ha, khóm mình cũng xắt ra luôn nha các bạn. Xắt khóm này mình cũng chiên luôn. Rồi bây giờ tàu hũ mình cũng xắt ra luôn. Rồi bây giờ củ cải ha, củ sắn nè các bạn. Củ sắn thì mình cũng đã xắt rồi ha. Khóm thì mình cũng đã xắt rồi. Giờ tàu hũ nè, tàu hũ trắng này mình cũng đã xắt rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ đem vô mình chiên ha. Còn cái phần này á các bạn, còn cái phần củ cải muối này nè ha, một lát nữa cái này mình đã ngâm cho nó mềm rồi thì nó bê lớn nè các bạn. Thì các bạn muốn nó như thế này á, nó bê lớn thì các bạn muốn nó lớn như vậy thì các bạn để nguyên, còn không ấy thì các bạn xắt nhuyễn ra nữa, các bạn xắt thêm nhỏ ra nữa cũng được ha. Còn cái phần nấm mèo này ha, một lát nữa mình sẽ xắt nhuyễn ra trộn vô luôn nha các bạn. Cái củ cải này một hồi nữa mình cũng sẽ xắt nhuyễn trộn vô bì luôn ha. Với lại dưa leo này cũng vậy. Rồi bây giờ mình sẽ đi chiên tàu hũ với lại
cốm tàu hũ củ sắn rồi nha các bạn. Sẽ bắt chảo lên mình chiên tàu hũ nha các bạn. Đợi cho dầu mình nó sôi ha, mình sẽ thả tàu hũ vô. Rồi bây giờ dầu mình nó cũng đã sôi rồi đó các bạn. Rồi bây giờ mình chiên tàu hũ trước ha. Mình chiên tàu hũ cho nó vàng hết các mặt nha các bạn. Tàu hũ kia mình thả cho mình chiên luôn nha các bạn. Tàu hũ thì mình đã chiên nó vàng hết rồi. Giờ tới tàu hũ kia mình cũng thả cho mình chiên luôn. Dầu mình nó nóng là các bạn thả tàu hũ kia vô chiên rất là mau nha. Rồi bây giờ mình sẽ thả củ sắn vô mình chiên. Mình chiên cho các bạn chiên củ sắn á, cho nó chín vàng luôn nha các bạn. Rồi bây giờ cái phần củ sắn này các bạn chiên cho nó vàng như thế này là được rồi ha. Nè. Đó. Nè các bạn, vàng như thế này nè. Hơi vậy là mình sẽ gấp nó ra nha các bạn. Để ấy quá thì nó sẽ bị cháy ha. Rồi bây giờ tất cả các thứ mình đã chiên xong rồi đó các bạn ha. Đó. Bây giờ mình sẽ đi xắt nhuyễn nó ra ha. Giờ trước tiên mình sẽ cái xắt củ cải này trước. Mình ngâm qua nước muối các bạn, trần sơ qua cho nó mềm ha. Chứ cái phần củ cải này á thì mình có thể ăn sống được đó các bạn. Cho nên mình chỉ trần sơ cho nó mềm để mình trộn với lại cái phần này của mình nha. Rồi giờ mình sẽ xắt củ cải trước. Các bạn xắt sợi mà xắt nhuyễn nha. Các bạn xắt nhuyễn như là mình trộn dưa chua vậy đó các bạn. Các bạn xắt nhuyễn như thế này ha, cho đến hết cái phần củ cải của mình. Và các bạn củ cải này thì các bạn xắt xong ha, các bạn ngâm với lại một ít muối nha các bạn, khoảng chừng 5 phút vậy là củ cải mình nó đã mềm rồi đó các bạn. Củ cải mình đã xắt xong rồi nè các bạn, mình cũng đã ngâm với lại nước muối rồi ha. Các bạn để đây khoảng 5 phút hay là cái phần củ cải này của mình nó mềm ha. Bây giờ mình sẽ xắt cái phần củ sắn này ra nha các bạn ha. Nè, cái phần củ sắn này, với lại tàu hũ rồi mình sẽ xắt cái hết, mình sẽ xắt nhuyễn ra nha các bạn. Các bạn chiên cái phần củ sắn này cho nó vừa vàng ha, là với lại nó chín đó các bạn, chiên cho nó trong ha là nó chín đó các bạn. Giờ mình đã xắt xong hết rồi nè các bạn ha. Giờ mình sẽ cho vào mình trộn thôi ha. Rồi mình đã chuẩn bị đi cái thau rồi các bạn. Giờ mình sẽ cho nó vô đây ha. Này là củ sắn mình đã xắt nhuyễn nè. Cái này là củ cải muối nha các bạn ha. Củ cải muối mình mua cái thứ mà người ta xắt nhuyễn sẵn á ha. Thì mình ngâm cho nó mềm ha. Bây giờ củ cải đỏ mình cũng sẽ cho nó vô đây luôn. Dưa leo ha các bạn.
phần bún tàu này á, thì một lát mình cho sau ha. Nấm mèo ha, tàu hũ ha, với lại khóm. Tàu hũ kia thì một lát mình cho sau nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào đây một ít muối ha. Hai muỗng đường nha các bạn. Và nước tương ha. Mình sẽ cho 2 muỗng nước tương. Mình trộn lát nữa mình nêm lại coi nó có vừa ăn chưa ha. Mình sẽ cho thêm gia vị nha. Ở đây là thính nè các bạn, mình sẽ cho vô đây 2 muỗng thính ha. Rồi bây giờ mình sẽ trộn lên. Cái món này ha, các bạn có thể mình ăn với lại cơm ha các bạn, hoặc là bún ha, hoặc là bánh mì ha. Giờ để mình ăn thử coi nó vừa ăn chưa nha các bạn. Rồi bây giờ mình nêm rồi nhưng mà nó vừa ăn nhưng mà nó hơi lạc đường xíu nha các bạn. Giờ mình sẽ cho thêm một ít đường. Và đây là cái phần tỏi sấy ha. Mình cho nó hết vô đây luôn. Trộn vô cho nó thơm nha các bạn. Như thế này nó xong rồi ha. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ đi cuốn nha các bạn. Cái phần nêm bì này nè các bạn. Khẩu vị của mình như vậy thì đã vừa, còn khẩu vị các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình ha. Giờ mình bắt đầu cuốn rồi các bạn. Và trước khi cuốn ha thì mình sẽ trộn cái phần đậu phộng cà ha. Mình sẽ trộn cái phần đậu phộng cà vô đây. Các bạn cà đậu phộng nhuyễn nha. Rồi bây giờ mình sẽ cuốn rồi các bạn ơi. Ha. Nè. Giờ mình sẽ cho một cọng xà lách ha. Rau nè. Các bạn thích rau sống nhiều thì các bạn có thể đi nhiều nha.
coi mình đã cuốn xong một cuốn rồi nè các bạn ha. Các bạn cuốn như thế này ha, cho đến hết cái phần bánh tráng của mình, hoặc là các bạn cuốn như hết cái phần bì này của mình ha. Nè các bạn, mình đã quấn xong rồi nè các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đi cắt nó ra các bạn, với lại mình làm cái chén nước mắm mình chấm ha. Các bạn, cái chén nước mắm mình đã làm xong rồi nè. Cái chén nước mắm này các bạn làm chua chua ngọt ngọt mới ngon nữa các bạn. Rồi giờ này mình đã làm bị cuốn xong rồi nè các bạn. Các bạn cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha.